năm 262 trước công nguyên, quân Tần chiếm vùng lãnh thổ lớn của nước Hàn. Quan đầu tỉnh nước Hàn không chịu hàng, trái lại còn dâng đất cho nước Triệu. Khói lửa giữa hai nước Tần Triệu từ đó bùng cháy. Tại Trường Bình thuộc nước Triệu, hai nước đã tập trung hơn 1 triệu quân. Một trận đại chiến sắp bùng nổ. Đây là trận chiến lớn nhất trong lịch sử chiến tranh cổ đại. Trận chiến này sẽ quyết định cục diện chính trị thời chiến quốc. Trường Bình nay là huyện Cao Bình, tỉnh Sơn Tây. Chiến tranh đã diễn ra tại thung lũng này. Quân Tần sắp sửa xông trận, vốn luôn là hình ảnh mờ nhạt, được các sử gia cổ đại nhắc qua loa. Nhưng ngày nay, dựa vào binh mã dũng đời Tần, các chuyên gia quân sự đã có thể phỏng đoán đội quân đáng sợ ấy đã tác chiến ra sao. Dùng để móc, chém hoặc đâm thẳng chủ lực quân Tần, thì đối đầu với biển quân Triệu cuồn cuộn kéo tới, đã phát động tấn công thế nào? Đội hình chiến đấu của họ ra sao? Những chiến binh đất nung bất động này có thể cho chúng ta biết điều gì? Ở hàng đầu lực lượng chủ lực binh mã Dung, đứng 3 hàng chiến sĩ. Có thể hình dung, trong trận địa Tần tại chiến trường Trường Bình, họ là những người giáp chiến đầu tiên với quân Triệu. Khảo cổ phát hiện, vũ khí họ từng trang bị đều là nỏ dùng để bắn xa. Những lính nỏ này chia thành 3 hàng, trực diện đối mặt với hàng vạn quân Triệu đang ào ạt lao tới. Đi xông lên rồi, bạn nạp một mũi tên này, bắn xong lại nạp thêm mũi nữa. Địch vẫn tiếp tục xông lên, bắn xong 3 mũi tên này. Địch đã áp sát ngay trước mặt, cho nên mối quan hệ không gian thời gian là vậy. Vì thế khi xưa bắn súng nhất định phải bắn luân phiên. Đây là lần đầu người ta tận mắt thấy đội hình tác chiến của lính nỏ Tần. Chuyên gia cho rằng họ đứng thành 3 hàng là có lý do. Có thể suy đoán, thì hàng thứ nhất bắn, 2 hàng sau lên dây dừng cung. Nhờ đó 3 hàng lính nỏ có thể bắn luân phiên. Sức sát thương dày đặc trên chiến trường là chí mạng nhất. Tại bảo tàng binh mã Dung, đây là hố tượng thứ 2 được phát hiện. Nó cho đến nay vẫn phủ một lớp hoàng thổ dày. Nhưng công nghệ máy tính giúp các nhân viên khảo cổ mô phỏng lại khung cảnh hùng vĩ dưới lòng đất. Dưới lớp đất vàng đứng một đội lính nỏ độc lập. Binh lính hàng trước đang bắn, hàng sau ngồi xổm chuẩn bị người nhô lên xuống, phối hợp vô cùng nhịp nhàng. Đây rõ ràng là một khoảnh khắc tác chiến của lính nỏ Tần. Gần 2.000 năm sau thời quân Tần, người Âu vẫn dùng cách này tổ chức lính hỏa mai. Quân Tần rất có khả năng đã khai sinh ra lối bắn liên thanh kinh điển này. Tại chiến địa Trường Bình, thứ quân Triệu chạm trán đầu tiên là lính nỏ Tần. Vạn nỏ cùng bắn. Quân Triệu tiến thêm một bước đều phải trả giá rất đắt. Thế nhưng đây chỉ là làn sóng tấn công đầu tiên của quân Tần. Từ khi phát hiện binh mã Dũng năm 1974, công tác khảo cổ chưa từng dừng lại. Gần mũi giáo này, các nhân viên khảo cổ đã tìm thấy một cán mâu dài 6,3 mét, dấu thi, cộng thêm mũi mâu, cây trường mâu hoàn chỉnh dài gần 7 mét. Vũ khí đâm chọc dài cỡ này cầm ngang thôi cũng cực kỳ tốn sức. Quân Tần dùng nó để tác chiến thế nào? Cây trường mâu này dài gấp 3 lần chiều cao con người.
Một cây mâu dài gấp 3 lần người, giống như một người vác cây sào dài. Vào hẻm là không quay đầu được, rất nguy hiểm. Nếu dùng để chiến đấu đơn lẻ, cây mâu dài 7 mét hoàn toàn không thể tự do giao chiến. Nhưng thời cổ đại, quân đội của Alexander ở Hy Lạp nổi tiếng với trường mâu dài 7 mét. Đội hình phương vượng từ trường mâu thường giúp họ bách chiến bách thắng. Chuyên gia phỏng đoán, trong bộ binh Tần Hàn phải có đội hình trường mâu tương tự. Uy lực của trường mâu nằm ở sức mạnh tập thể. Bất kể xảy ra tình huống gì, binh sĩ đều phải giương mâu tiến về phía trước. Hàng trước ngã xuống, hàng sau lập tức tiến lên thay, giữ vững đội hình không đổi. Có thể hình dung, để biến vạn nghìn, vài vạn người thành phương trận kiên cố như lồng. Nhưng lính bắt buộc phải trải qua huấn luyện nghiêm ngặt. Phương trận tiến bước trong thời đại binh khí lạnh, là vô địch thiên hạ, tựa như ngọn núi, thành trì cuồn cuộn áp tới. Nhìn từ vũ khí và phương thức tác chiến, lính trường mâu là bộ binh sát thương lớn nhất. Đầu giáo như rừng, phương trận như núi, sức công phá khổng lồ không thể cản phá. Trong các hồ binh Mã Dung, khảo cổ, còn phát hiện thêm 2 loại vũ khí cán dài cận chiến khác. Kích dài khoảng 2,8 mét. Thực chất nó là kết hợp cắn thêm mũi mâu vào trước thanh qua. Có thể móc chém hoặc đâm thẳng. Khác với lính trường mâu, lính cầm kích có thể đấu tay đôi đơn lẻ. Đối với họ, nắm vững kỹ năng cận chiến tự do và phát huy tài năng cá nhân mới là quan trọng nhất. Loại binh khí cán dài thứ 3 mà giới khảo cổ tìm thấy gọi là bôi, giống một thanh đoạn kiếm cắm trên cán dài. Độ dài nằm giữa kích và trường mâu khoảng chừng 3,5 mét. Binh sĩ cầm bôi rất có thể cũng dựa vào đội hình nào đó để xông vào đối thủ. Xét từ các cự ly sát thương khác nhau, độ dài của trường mâu, bôi và kích vừa có sự phân công chuyên môn, vừa có thể hỗ trợ bảo vệ lẫn nhau. Những vũ khí này rốt cuộc phối hợp sử dụng ra sao? Ngày nay rất khó để tìm hiểu. Phố binh Mã Dung từng bị kẻ gian cướp phá. Vũ khí trong tay binh lính hầu hết đã thất lạc. Số ít còn sót lại cũng vương vãi trong đất vàng. Vị trí ban đầu rất khó phán đoán. Trong hồ binh Mã Dũng, chuyên gia quân sự vẫn tìm thấy một ví dụ điển hình về tác chiến phối hợp. Giữa đám lính nỏ trang bị nhẹ, người lính mặc áo giáp này vô cùng đặc biệt. Trong tay anh ta cầm vũ khí đâm chọc như trường mâu. Bố trí lính trường mâu trong đội bắn, bố trí kiểu lính trường mâu này là để bảo vệ lính bắn, tránh bị kẻ địch xông đến sát thương. Nhìn từ những chi tiết này, bộ binh Tần về mặt chuyên môn hóa và tác chiến hiệp đồng có lẽ đã đạt đến trình độ vô cùng thành thục. Dựa vào cách bố trí binh Mã Dung suy đoán, trên chiến trường Trường Bình hơn 2.000 năm trước, quân Triệu đầu tiên đối mặt là lính nỏ Tần. Tiếp theo chính là đợt xung phong của bộ binh Tần. Họ mới là lực lượng chủ lực thực sự của quân Tần. Tư Mã Thiên chép trong sử ký rằng, giao tranh ban đầu giữa hai quân, quân Triệu tổn thất nặng nề. Thống soái Triệu là Liêm Pha hiểu rõ quân Tần, liền lập tức thay đổi chiến lược, rút lui toàn tuyến, dựa vào địa thế có lợi để dựng uy kiên thủ. Quân Tần đánh mãi không hạ được, lại ở xa quê hương, cục diện chiến tranh ngược lại bắt đầu bất lợi cho quân Tần. Sử ký chép rằng, người Tần dùng kế phản gián khiến vua Triệu mắc lửa, dùng tướng trẻ Triệu Quát thay lão tướng Liêm Pha. Sau khi Triệu Quát đến tiền tuyến, liền thay đổi bố trí, chủ động tấn công quân Tần. Vua Tần bí mật thay bằng thiên tài quân sự, kiệt xuất nhất thời chiến quốc,
Bạch Khởi làm tổng chỉ huy quân Tần. Khi quân Triệu đại tấn công, Bạch Khởi cho rằng cơ hội chiến thắng đối thủ đã đến. Sau khi suy tính kỹ lưỡng, một kế hoạch táo bạo đã ra đời. Chủ lực quân Tần xây dựng công sự tại địa thế có lợi. Ở đông nam Trường Bình, lực lượng giao chiến với quân Triệu theo lệnh Bạch Khởi, giả vờ thua chạy. Triệu Quát quả nhiên mắc lừa, dẫn chủ lực quân Triệu rời khỏi đại bản doanh, tiến vào cái bẫy của quân Tần. Dưới sự che chở của màn đêm, hai cánh quân Tần mang trọng trách đã lặng lẽ rời khỏi doanh úy. Một cánh 25.000 người đi cắt đường rút lui của Triệu Quát. Cánh khác gồm 5.000 kỵ binh lao thẳng tới đại bản doanh quân Triệu. Đây là một quyết định khá mạo hiểm. Hai cánh quân bị tiêu diệt hoàn toàn, hoặc là thay đổi hoàn toàn cục diện giằng co. Vậy này, dòng sông chia cắt toàn bộ vùng đất Trường Bình này vẫn đang chảy. Quân Tần bao vây quân Triệu năm xưa đã vượt qua con sông này. Thế nhưng các chuyên gia quân sự đối với hai cánh quân Tần này vẫn luôn hoang mang khó hiểu. 25.000 kỵ binh thuộc binh chủng nào? 5.000 kỵ binh quân Tần rốt cuộc tác chiến ra sao? Tất cả những điều này không ai biết chính xác. Hơn 2.000 năm sau, tại hồ binh mã Dũng Tần Thủy Hoàng, các nhà khảo cổ đã phát hiện chiến mã của quân Tần. Các chuyên gia đo chiều cao của hơn 100 con ngựa đất nung. Kinh ngạc phát hiện, tất cả chiến mã đều có chiều cao đồng nhất là 133 cm. Sử sách chép rằng, tiêu chuẩn chọn chiến mã của quân Tần là chiều cao ngựa phải đạt 5 thước 8 tấc. 5 thước 8 tấc vừa vặn là 133 cm ngày nay. Xem ra người Tần tuyển chọn chiến mã vô cùng nghiêm ngặt. Sách ghi chép cũng có nói ngựa Tần tự mạnh mẽ, tự bứt phá cực tốt. Tốt đến mức nào? Bảo là tiến trước tuyệt sau. Móng trước vừa vươn lên phía trước là tiến trước, móng sau đạp mạnh ra sau là tuyệt sau. Bảo là tiến trước tuyệt sau. Khoảng cách móng kém 2 tuần thì đếm không xuể. Khoảng cách móng trước sau nặng 1/6. Nặng 1/6. Những con ngựa như thế nhiều vô kể. Ý nói là nhiều không sao kể xiết được. Nhiều năm qua, bọn người vẫn cho rằng nước Triệu là quốc gia đầu tiên lập ra kỵ binh Trung Quốc. Nhưng kết luận vội vàng này đã bỏ quên một giai đoạn lịch sử của người Tần. 3.000 năm trước, tổ tiên người Tần sinh sống trên cao nguyên phía đông Cam Tút. Nơi đó đồng cỏ phì nhiều, rất thích hợp nuôi ngựa. Người Tần khởi nghiệp chính từ nghề nuôi ngựa. Khi người Tần sống xen kẽ bộ lạc du mục, để đối phó với kỵ sĩ du mục dũng mãnh, người Tần đã thành lập kỵ binh riêng. Đây rất có thể là đội kỵ binh sớm nhất Trung Quốc. Nhưng kỵ sĩ nước Tần ở đâu? Bên dưới hố lớn vẫn còn phủ đầy đất vàng này chính là một đội kỵ binh hoàn chỉnh của nước Tần. Đây là các kỵ sĩ của nước Tần. Họ dáng người thon dài, trang phục gọn gàng, chiếc mũ da độc đáo siết chặt dưới cằm. Các chuyên gia phát hiện, so với kỵ binh thời đầu của nước Triệu, yên ngựa của quân Tần tiến bộ hơn rất nhiều. Hai đầu viên hơi vểnh lên, đã có hình dáng ban đầu của yên ngựa hiện đại. Nhưng phát hiện quan trọng nhất là kỵ binh Tần vẫn chưa có bàn đạp ngựa. Trên chiến mã không có bàn đạp, kỵ sĩ không có chỗ dựa, phải dốc sức duy trì thăng bằng. Bàn đạp giúp kỵ sĩ giành tay.
để tấn công kẻ địch. Kỵ binh Tần không có bàn đạp thì tác chiến ra sao? Qua khai quật khảo cổ, chuyên gia trong đội hình kỵ binh không tìm thấy trường mâu và chiến đao đánh trên lưng ngựa, mà lại tìm thấy vũ khí bắn xa như nỏ mũi tên. Kỵ binh Tần dùng nỏ chiến đấu trên lưng ngựa, quả thật có chút ngoài dự đoán. Hiện ra trước mắt mọi người chính là hình ảnh kỵ binh trong giai đoạn phát triển. Có thể tin rằng, trên chiến trường Trường Bình, 5.000 kỵ binh lao thẳng vào đại bản doanh Triệu, vẫn chưa thể vung đao múa giáo lao vào kẻ địch. Những kỵ binh đời sau, nhiệm vụ của họ rất có thể là giám sát động tĩnh tại bản doanh quân Triệu và tập kích lực lượng hậu cần vận chuyển lương thảo quân Triệu. Thế nhưng, người Tần hiểu rõ tầm quan trọng của phối hợp chiến đấu. Bên dưới lớp đất vàng dày, đội kỵ binh nước Tần này vô cùng ngăn áp trật tự. Họ 4 kỵ một nhóm, và nhóm 1 hàng, 8 hàng, tổng cộng 108 người tạo thành một đội hình dao. Khảo cổ đã chứng thực, kỵ binh Tần đã sở hữu tổ chức vô cùng chặt chẽ. Đây là biên đội kỵ binh Trung Quốc sớm nhất mà con người từng biết đến cho đến nay. Thời chiến quốc, nhờ tốc độ và khả năng cơ động chưa từng có, lực lượng kỵ binh trong quân Tần đã trở thành một sức mạnh tấn công không thể thiếu. Trận Trường Bình, kỵ binh Tần cuối cùng đã cắt đứt đường lương thực của quân Triệu, đóng vai trò then chốt trong việc vây hãm hoàn toàn đối thủ. Huyện Cao Bình, tỉnh Sơn Tây, ngôi làng này tên là Tam Quân. Hơn 2.000 năm trước, bộ tư lệnh quân Triệu được đặt chính tại đây. Sau khi bị vây, quân Triệu lập tức xây công sự chờ viện binh. Lúc này, Tư Mã Thiên viết rằng, Bạch Khởi tổng chỉ huy quân Tần không vội mở cuộc tổng công. Ông chuẩn bị dùng biện pháp tàn khốc hơn để làm suy yếu ý chí chiến đấu của đối thủ. Bạch Khởi vây mà không đánh, chỉ phái bộ binh nhẹ liên tục tập kích, hành hạ. Quân Triệu bị vây. Vòng vây kéo dài suốt 46 ngày. Trong những ngày đêm bi thảm ấy, giữa đám binh lính Triệu đói khát và kiệt sức, những lính chiến Tần xung phong liều chết. Rốt cuộc là bộ đội nào thế? Trong số vô vàn chiến sĩ qua lại, có một nhóm không mặc bất kỳ giáp trụ bảo vệ nào. Trên chiến trường thời binh khí lạnh mưa tên lửa giáo, những chiến sĩ ăn mặc kiểu này hoặc là luyện được kỹ năng cận chiến siêu quần, hoặc sở hữu lòng dũng cảm phi thường. Một số chuyên gia quân sự cho rằng những chiến sĩ này rất có thể là binh nhẹ Tư Mã Thiên nhắc tới, nhưng các chuyên gia khác lại có góc nhìn khác. Tại hố chôn thứ hai, các nhà khảo cổ đã phát hiện lượng lớn chiến xa đổ nát. Khi kết quả dò tìm được công bố toàn bộ, các chuyên gia lại thấy khá bất ngờ. Vào thời nhà Tần, chiến xa phối hợp bộ binh là lối đánh điển hình. Phía sau những chiến xa đồ sộ, luôn có bộ binh theo sát. Khi tấn công, xa binh và bộ binh luôn tiến lên cùng nhau. Lối đánh chiến xa kết hợp bộ binh xung phong, từng thịnh hành hơn 1.000 năm. Nhưng kết quả dò tìm ở đây lại hoàn toàn khác. Dưới lớp hoàng thổ dày đặc, chôn vùi một đội quân thuần túy gồm 64 chiếc chiến xa. Và căn này thì trước đây chưa được rõ cho lắm. Những chiến xa này thân xe nhỏ hẹp, vẫn do 4 ngựa kéo. Có thể suy đoán rằng, vì không có bộ binh theo cùng, họ hoàn toàn bắt kịp tốc độ của kỵ binh. Binh sĩ trên xe trang bị giáo mát và vũ khí đâm chém, vừa vặn bù đắp điểm yếu kỵ binh không thể cận chiến.
Một số chuyên gia cho rằng đám lính nhẹ tập kích quân Triệu vì vây rất chính là loại chiến xa độc lập này. 25.000 binh lính chia cắt quân Triệu thành hai ngả. Rất có thể có cả bộ đội chiến xa độc lập này. Tin quân chủ lực Triệu bị vây ở Trường Bình chuyển đến Hàm Dương. Tần Triều Vương đang thấp thỏm bỗng mừng rỡ khôn xiết. Mãi lập tức thân chinh ra tiền tuyến, tổng động viên toàn bộ nam đinh từ 15 tuổi trở lên để lập nên một đại quân. Đội quân Tần chắp vá tạm bợ này từ hai bên cánh chiến trường đã thọc sâu ra sau đại bản doanh quân Triệu, chặt đứt hoàn toàn đường lui của toàn bộ quân Triệu. Tổng chỉ huy quân Triệu là Triệu Quát cuối cùng nhận ra tình hình đã cực kỳ nguy cấp. Cậu ta chia quân thành 4 ngả, liều chết phá vây. Tư Mã Thiên không nhắc Triệu Quát phá vây theo hướng nào, nhưng suy luận hợp lý nhất là hướng về phía đại bản doanh quân Triệu. Nếu quả thật là vậy, quân Triệu buộc phải vượt qua một ải, đó chính là 25.000 kỵ binh kia. Chính họ đã đóng sập cánh cửa sắt ngăn Triệu Quát hồi quân với thủ hộ đại bản doanh. Có thể tưởng tượng, trên khắp vòng vây, nơi đây từng diễn ra những trận chiến khốc liệt nhất. Đội quân Tần chặn hậu quân Triệu này, nếu không chống nổi đợt phá vây của quân Triệu, thì cái kết của cuộc chiến này có lẽ đã bị viết lại rồi. Lúc này, ngoài lòng dũng cảm của binh sĩ, không gì hiệu quả hơn một trận pháp được tổ chức kỹ lưỡng. Trong tập đoàn quân dưới lòng đất này, hơn 6.000 tượng binh mã đã hợp thành một trận pháp quân Tần sống động. Xếp ở vị trí đầu tiên của trận pháp là 3 hàng nỏ binh. Họ chính là tiền phong của cả trận pháp. Ở tận cùng phía sau trận pháp cũng có 3 hàng nỏ binh, vẫn còn chôn vùi dưới đất cho tới nay. Họ chính là hậu vệ của cả trận pháp. Còn tận cùng bên ngoài trận pháp thì sao? Nó có 3 hàng nang. Trong đó có một hàng quay mặt ra phía sau. Hàng quay mặt ra sau này bố trí như vậy để làm gì? Chính là để phòng ngừa địch tập kích từ sau lưng. Ở cánh phải trận pháp có 2 hàng binh lính. Một hàng quay về trước, hàng còn lại đứng quay mặt vào vách. Ở cánh trái cũng có một hàng binh lính, hướng mặt ra ngoài, nhìn chăm chăm. Bố trí như vậy là khi hai bên tả hữu của đại quân bị địch bất ngờ tập kích, thì những binh sĩ úp mặt vào vách này chính là đội hộ vệ hai bên cánh của toàn bộ quân đoàn. Lại có tiền phong, có hậu vệ, có 2 cánh. Dưới sự vây bọc của 4 phía này, ở giữa là một đội quân hùng hậu. Đây là đội chủ lực gồm 38 hàng dọc cấu thành. Bộ binh và chiến xa đang xen lẫn nhau, vô cùng cuồn cuộn, khi thế bàng hoàng. Đây là một thế trận quần tủ, vẫn chưa được triển khai. Sách binh pháp từng nói, trận thế vững như bàn thạch. Một khi đã triển khai, thì khí thế ngút trời, tựa như một thanh đao, bỗng chốc tung hoành. Đây là hình mẫu trận pháp kinh điển trong lịch sử chiến tranh cổ đại. Tiến có thể công, vô kiên bất, lùi có thể thủ, kiên cố như thành đồng. Trước một trận pháp như thế này, quân Triệu khó lòng thoát khỏi kiếp nạn. Ngôi làng này tên là Bạch Khởi Phô. Tương truyền là sở chỉ huy của tổng chỉ huy quân Tần Bạch Khởi năm xưa. Với tư cách là tổng tư lệnh, Bạch Khởi chỉ huy trận pháp đồ sộ của mình thế nào? Tổng binh lực quân Tần tham chiến ở Trường Bình trên 50 vạn. Ngay cả trong một trận chiến cục bộ, e rằng cũng có hàng nghìn hàng vạn binh lý. Sách binh pháp cổ đại có viết, quân đội dựa vào đánh trống và khua chiêng để chỉ huy chiến đấu. Các nhà khảo cổ trên chiến xa chỉ huy trận pháp quả nhiên đã tìm thấy dụng cụ chỉ huy. Đáng tiếc là chiếc trống da đã mục nát từ lâu, nhưng chiếc chuông đồng này vẫn còn được lưu giữ lại. Những chiến sĩ quân Tần hơn 2.000 năm trước chính là nghe tiếng chuông này mà rút lui khỏi chiến trường.
Cô chiêng là thu binh, còn đánh trống là tiến lên. Các cấp sĩ quan dựa vào chỉ thị của cờ vàng để thay đổi nhịp trống. Binh lính hành động theo nhịp điệu đó. Cứ như vậy, dưới ý chí của người chỉ huy, hàng vạn binh sĩ hợp thành một thể thống nhất, tiến lùi công thủ, phối hợp lẫn nhau. Trên chiến trường Triệu Bình, chiến tranh đã bước vào giai đoạn khốc liệt nhất. 40 vạn quân Triệu bị quân Tần bao vây chặt chẽ. 4 lần phá vây đều thất bại. Lương thực cạn kiệt đã gần 40 ngày. Tiếng thét gào và khóc lóc của thương binh bao trùm khắp trốn. Người sống đem thương binh ra giết thịt. Bất kỳ động tĩnh nào từ quân Tần cũng đều khơi mào sự hoảng sợ bất an. Sự tuyệt vọng lan tràn như dịch bệnh. Đây chính là điều Bạch Khởi mong đợi. Tại thung lũng Cao Bình, có một ngôi làng mang tên Vây Thành. Binh lính nước Triệu năm xưa rất có thể đã bị quân Tần vây hãm ở khu vực này. Trong tuyệt vọng, Triệu quát chọn chiến sĩ tinh nhuệ, chuẩn bị tung đòn quyết định cuối cùng. Có thể tưởng tượng, quân Triệu liều chết phá vây năm xưa đã đâm thẳng vào trước trận pháp vô địch của quân Tần. Đây đúng là một cỗ máy chiến tranh thực thụ. Vạn nỏ cùng bắn, quân Triệu lần lượt ngã xuống. Tổng chỉ huy Triệu Quát chính là bị bắn chết trong đợt phá vây cuối cùng. Khi những binh sĩ tàn dư chưa hoàn hồn, phương trận tạo bởi giáo mát bằng đồng đã áp đảo kéo đến tựa những ngọn núi. Quân Triệu tuyệt vọng cuối cùng đã bị quân Tần tiêu diệt hoàn toàn. Hơn 2.000 năm đã trôi qua. Trận chiến ác liệt năm xưa đã sớm hóa thành lời miêu tả ngắn gọn dưới ngòi bút Tư Mã Thiên. 40 vạn quân Triệu sau khi chịu đủ đày đọa rồi đầu hàng quân Tần đã bị Bạch Khởi đem chôn sống toàn bộ. Trên di tích chiến trường cổ, các nhà khảo cổ học đã phát hiện những đống xương trắng. Bên cạnh thi cốt vẫn còn lưu lại binh khí của binh sĩ cùng tiền tệ mang theo bên người. Đây là đêm bi thảm nhất trong lịch sử chiến tranh cổ đại. Trận đại chiến vô tiền khoáng hậu này đã chấn động Sơn Đông lục quốc. Nước Triệu từ đó suy sụp không gượng dậy nổi. Các chư hầu khác cũng không có bất kỳ sức mạnh nào để cản bước tiến thống nhất Trung Quốc của nhà Tần. Năm kết thúc trận Trường Bình, một đứa trẻ chào đời. Đó chính là Tần Thủy Hoàng trong tương lai.